Được. Chào cả nhà. Hôm nay anh em mình lại tiếp tục đi thăm mấy cái lò mà trời mưa quá nha. Giờ đang nước mưa cho an tâm. Giờ chắc bừa ra thăm luôn cả nhà ơi. Chứ đợi biết nào mưa tạnh giờ. Có không? Đâu? 2 con. Giòn à. Không trọng. Ê da. Để chia cái máy lại đã. Lấy thân mình chia cái máy lại. Mà không đem theo kéo cắt 2 cây sậy người ta ấy như mấy cái mới luôn. Cho nó nhanh. Ừ? Hay cho nhanh. Ừ. Ơi đó. Đâu rồi? Ai biết. Về. Đợi, Mém sậy. mém sậy. Đó. Anh em mình mới đặt thêm chục cái lò giống vậy nữa mà cải tiến hơn, đúng mấy cái sậy nhỏ chọt méo ngoài đổ cho nó an toàn. Móc móc như Tâm này bữa nào nhịn đói á. Này mưa quá mưa, bỏ mấy bữa giờ hết cây này tới cây khác luôn rồi. Giờ nước cạn. Tâm nó là nước cạn quá, giờ cái này đi chỗ khác. Mấy cái kia tụi mình bữa cũng dời đi rồi. Đó. Đây sách ra. Bữa giờ cái điểm này không hả, tụi mình đặt có 5 cái à, mà kiếm cũng bộn cá rồi đó. Hôm nay anh em mình đầu tư thêm chục cái nữa, đặt mấy bên kia nữa. Sau mưa mấy bữa dài mà chỗ này nó rút nước đi đâu mà nó không có ngập lên à. Nước có đang cạn sát nhiều. Bởi vì nó không có vô được nên nó rút ra. Chứ mấy bữa dài mưa quá trời mưa. Bên bữa có bờ không? Có cá tiếp nhà cả nhà ơi. Có cá tiếp. Con này trọng à, con này trọng hơn 2 con nãy. Đây, bãi cá sặc gì. Đây. Ê rồi. Cứu hộ. Đó. Thiết kế lại nha. Thiết kế lại giống như 10 cái mới đi. Nãy giờ thấy là xém đi bụi 2 con rồi đó. Quay vậy nó có cái gì đó cảm giác đồ. Thấy cảm giác đói á. Chỗ này toàn cá sặc với lại cá lóc không à. Lâu lâu được dạng cá vô. Mũi đốp.
Đây mấy cái, mấy bên đây mấy cái. 3 cái, Bên đây, đây 2 cái, ủa sao 6 cái, 5 cái mà. 5 cái. Tới ngoài 2. Mới thăm 2 cái rồi phải không? 2 cái mà được 3 con cá lóc. 3 cá lóc, mấy chục cá sạc. Cá sạc này chắc về chiên giòn nó quá. Vô không? Vô không? Trời ơi. Ngon ngon ngon. 2 cái có hết luôn hả? Quá đã luôn cả nhà ơi. Cái này được 1 con. Cái đây, ôi, cái đây 3 con. Đâu? Quá đã. Dở lên sao cho cá leo lên bờ luôn nè. Nó nhảy bây giờ. Hết nhảy. Hết cái đầu nhảy. Ba con này gì? Ơi, trọng trọng không? Quá đã rồi. Nhảy. Nhảy. Rớt nhau. Trời. Đó nữa hơn. Bỏ cái đầu vô trước á. Dạ. Con cái đầu vô. Bắt tài đúng, có bắt cá đúng có cảm giác rồi. Cảm giác sướng. Trời con này quá bự luôn. Quá đã rồi. Nay bội thu nữa rồi cả nhà ơi. Còn bên đây 2 cái nữa hả? Hả? Ủa sao đếm ra tới 5 cái là thành 6 cái luôn hả? Có không? Trời, cái sặc. Cái cuối này su rồi, su rồi. Su cá lóc rồi, không có cá lóc. Mà toàn cá sặc không. Cái sặc. Mê à. Làm sao mà Đây thành quả đi nãy giờ nha cả nhà. Rồi đi lâu quá cái sặc nó ẻo hết gió rồi. cái sặc nó bị lụng hết. Bốn con. Mấy con? Nhiều. Con mấy cái sặc này chắc hoàn luôn đi. Hoàn luôn. Thôi, tụi mình dừng clip đây nha cả nhà. Chào cả nhà. Chào tạm biệt cả nhà.